In this week's Bizline, foreign investment continues to pour into Vietnam despite COVID-19. And later on, businesses respond to pandemic challenges with new opportunities. Hello there, you're tuning into Bizline, our weekly economic journal on VTV International. I'm Hoàng Hằng, and as usual, we now take a look at news making headlines in Vietnam's economic scene this week. According to Fitch Solutions, amid the impact of COVID-19, Vietnam continues to be chosen by foreign investors as a destination for building production bases, especially in the electronics industry. According to a report by global technology research and advisory company Technavio, the Vietnamese semiconductor market is poised to grow by almost 19% in 2020-2024 to $6.16 billion. Meanwhile, Vietnam's smartphone shipments witnessed an 11% year-on-year growth in the second quarter of 2021, with Chinese original equipment manufacturers capturing around half of the market, according to Counterpoint Research monthly Vietnam channel Share Tracker. Goods have been moving through Vietnam's numerous seaports without issues despite the COVID-19 pandemic, according to the Vietnam Maritime Administration. In the first 7 months of this year, some 425 million tons of goods were transported through seaports across the country, a 6% increase from the same period last year, of which exports accounted for 106 million tons, a 9% increase, while imports accounted for 133 million tons, a 2% increase. Meanwhile, domestic trade reached 184 million tons, a 7% increase from the same period last year. Notably, there has been a jump in containers. The country recorded 14.7 million 20-foot equivalent units, a 21% increase from the same period last year. The Ministry of Industry and Trade is working with relevant agencies to organize online trade promotion activities, connecting Vietnamese businesses and foreign trade partners with the aim to help Vietnam expand its export activities. Recently, Vietnam has successfully exported its fresh lychee to the Netherlands, and Dragon Tomlin Down has just become the second frozen fruit officially exported to Australia after durian. With the harvest season lasting from June to September, the potential of Dragon Tomlin Down export is huge. According to the ministry, each export market requires specific support from departments, sectors and businesses, especially during the current pandemic. While many Vietnamese products have the potential to be exported to Africa, payment mechanisms require export from Vietnam to be routed through Europe. The People's Committee of Ho Chi Minh City has devised a plan to support businesses affected by the pandemic in the city so as to help them overcome difficulties. Specifically, Ho Chi Minh City will offer 4 groups of measures, including credit, production organization, cost reductions, and support for workers' lives, market expansion, and training of human resources. These solutions will be deployed in August 2021. Ho Chi Minh City has clarified enterprises according to the extent they have been impacted by the pandemic, with 3 categories: bankrupt, suspended, or still operating. This will help identify and prioritize businesses. Those are some highlights in Vietnam's economic scene. Up next, we will look into how Vietnamese businesses rise to the COVID-19 related challenges and prove their resilience, perseverance, and efforts to turn difficulties into opportunities to survive and develop in our crosstalk. The COVID-19 pandemic has hit businesses hard, especially in the aviation, hospitality, and tourism sectors. A number of enterprises have had to suspend operations or even completely shut down due to the impact of COVID-19. According to the Ministry of Planning and Investment, in 2020, nearly 47,500 firms suspended operations, while about 17,500 companies shut down. Thanks to the government support, such as providing loan access with preferential interest rates and extending tax and land rent payments,
many businesses have resumed production and have gradually recovered. However, the outbreak of the COVID-19 pandemic in 2021, especially the fourth wave, once again affected the business community. In order to prevent the spread of the coronavirus, a number of industrial parks and enterprises have temporarily suspended operations or closed, reduced the number of employees, and faced difficulties in accessing raw material supply and delivering goods to customers. More than 40,200 enterprises suspended operations in the first 7 months of the year, according to statistics from the Ministry of Planning and Investment. The prolonged COVID-19 pandemic has seriously affected all aspects of life, in which the business community is being greatly affected. But it is in these circumstances that Vietnamese businesses once again rise to the challenge and prove their resilience, perseverance, and efforts to turn difficulties into opportunities to survive and develop. Sink or swim, this is a time for businesses to hatch innovative ideas and startup projects to test their endurance and ability to adapt to new situations, in which a series of solutions has been boldly deployed by entrepreneurs. Let's listen to a story of a startup which has made use of golden opportunities amid the pandemic to reach more customers. As the COVID-19 pandemic broke out in Vietnam last year, the company researched and introduced masks made from coffee with special features as the demand for face masks at the time sharply increased. And about 2 weeks ago, it launched a new product, miniature oxygen tanks, when Ho Chi Minh City started allowing asymptomatic cases to quarantine and treat the disease at home. As a startup business that makes shoes from coffee, in April 2020, when Vietnam was dealing with its first outbreak of COVID-19, Veritas introduced a new project, RX face masks made from coffee, the first of its kind in the world. The masks consist of 2 layers, both made from coffee. They are washable, reusable, and with filters that can be replaced after 30 days and are biodegradable. The product was granted AATCC 100 certification, the textile industry standard for antimicrobial fabric performance in the United States, by Quality Assurance and Testing Center 3 or Qualtest 3. The product received a large number of orders from overseas. Ở Nhật và ở châu Âu á, thì rất nhiều người inbox và bảo là phân phối độc quyền đó, bọn mình xúc được khoảng 40 nước thì trong vòng chưa đầy 1 tháng. This year, as pandemic complications developed in Ho Chi Minh City and other southern localities, the company quickly seized the opportunity to offer a new product, miniature compressed oxygen tanks. The tanks are small, light, portable, and easy to use at home or for emergency cases. Trong cái ngày đầu ra mắt, ngay phút đầu tiên mình đã bán 100 bạc sản phẩm khi mà mình đăng cái hình sản phẩm lên. Và trong ngày đầu tiên mình đã có hơn 1.000 người là đã liên lạc với bọn mình. As of the 18th of August, the number of orders for oxygen tanks had reached over 15,000 units. Currently, the company mainly sells its products via online platforms and has opened 10 stores across the country. Due to the lack of shippers and difficulties in transporting their products amid social distancing, despite the high demand, it has delivered roughly 20% of its orders to customers. In order to deal with this issue, Veritas has found new delivery partners to improve the process. It is our pleasure to connect with CEO of Veritas, Mr. Lê Thanh, to learn about how his startup was able to launch new products to better meet market demands during the COVID-19 pandemic. Vâng, rất cảm ơn anh đã dành thời gian trả lời phỏng vấn. Có thể nói là trong 2 năm 2020 và 2021 thì công ty Veritas đã có những bước phát triển nổi bật để biến những khó khăn thách thức từ đại dịch COVID-19 thành cơ hội. Vậy thì công ty đã tận dụng những thời điểm vàng như thế nào để có thể đa dạng hóa những sản phẩm và mở rộng thị trường? Trải qua 2 năm 2020 và 2 năm 2021 thì với mỗi thời điểm khác nhau thì nó sẽ có những cái khó khăn khác nhau cho doanh nghiệp. Điển hình là năm 2020 khi là công ty Vietnamese đang sản xuất giày cà phê thì bỗng dưng là dịch đã xuất hiện, thì Thanh và các cộng sự đã chuyển đổi cái cách dệt giày thành dệt khẩu trang. Với khẩu trang cà phê thì công ty Vietnamese sản xuất đi trên 50 quốc gia trên thế giới, bán được rất là nhiều hàng. Trong năm 2021 này nếu như tiếp tục thụ động
chờ vào việc bán hàng của cha hay là bán những sản phẩm hiện có thì sẽ không duy trì được cái hoạt động của công ty. Thì Thanh cũng đã chủ động tìm hiểu cách sản xuất và sử dụng oxy làm sao để mà trong thời kỳ dịch bệnh mình có được cái phương án dự phòng ngay lập tức. Thì khi mà Sài Gòn có số ca tăng lên trên 4 con số một ngày, như là trên 1.000 ca lần này, thì Thanh và các địa phương đã đi vào triển khai sản xuất oxy được. Tại thời điểm này thì thị trường khẩu trang của Việt Nam đang có xu hướng bão hòa khi mà rất nhiều doanh nghiệp khác cũng tận dụng những cơ hội thị trường này. Vậy công ty đã có những chiến lược như thế nào để vẫn duy trì được lợi thế cạnh tranh và giữ vững thị phần cho sản phẩm ạ? Bản thân Thanh cũng không muốn bán khẩu trang dài hạn đâu. Thì nó chẳng qua là một sản phẩm nhất thời để nuôi sống công ty và anh em. May mắn thì nó bùng nổ, nó đi ra nhiều nước trên thế giới thôi. Tuy nhiên quay lại vấn đề cơ bản của công ty vẫn phải tập trung vào những cái sản phẩm cốt lõi mang tính lâu dài. Thanh và mọi người trong công ty vẫn đang vận hành và bán hàng cho một cái sản phẩm tên là hạt nguyên liệu cà phê thay thế cho hạt nhựa. Tức là mình sẽ tập trung vào những sản phẩm và xu hướng của tương lai trong dài hạn chứ không phải trong ngắn hạn. Trong dài hạn thì hiện tại châu Âu và Mỹ và Nhật thì họ đang thay thế dần các những sản phẩm mà làm từ nhựa. Ví dụ như hiện tại từ cái hạt nguyên liệu cà phê thì Thanh đang làm ra được bàn ghế này, làm ra được dao muỗng đĩa này, làm được chậu cây này, làm được cái ly mang đi này. Tất cả những gì là nhựa đều thay thế được bằng cái hạt nguyên liệu này. Thì mình muốn rằng là một lần nữa quay ra thị trường thế giới bằng với sản phẩm, đó là xu hướng của tương lai. Anh có lời khuyên gì cho các startup để họ có thể không những tồn tại mà còn thành công trong bối cảnh khó khăn do dịch bệnh tại Việt Nam? Làm startup thì đầu tiên là phải tồn tại trước. Làm sao để tồn tại được thì ngày mai bạn mới có cơ hội để làm startup tiếp. Còn nếu mà bạn bị thất bại rồi thì vẫn có cơ hội đứng dậy, nhưng mà đứng dậy sẽ mệt đấy. Thì làm sao để bạn tồn tại trước và cơ hội nó sẽ đến, và mình nắm bắt cơ hội đó thế nào thôi. Cách đây khoảng tháng 4, tháng 5 thì mình đã thấy rằng Việt Nam có thể sẽ bị bùng phát dịch và nhu cầu về oxy. Nhưng bản thân tôi cũng không muốn điều đấy xảy ra. Nhưng lúc mà mình trao đổi với anh em thì các bạn đều cười và nói rằng chắc cũng không đến nỗi đâu. Tuy nhiên mình âm thầm mình làm cái việc của mình. Đến khi mà bùng phát dịch thì mình có phương án cho anh em làm, cũng mình đứng để cái nguy hiểm thành cái cơ hội để mà mình tiếp tục đi lên. Thì Thanh nghĩ rằng là mình hơi lo xa xíu trong chuyện rằng là mình đưa ra các phương án dự phòng cho anh em, tại vì mình không muốn ai phải việc, không muốn ai phải cắt giảm lương cả, và làm sao trong cái thời gian dịch bệnh này anh em có thể vừa đi kiếm tiền giúp được người thân của mình là tuyệt vời. Rất cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. In fact, many startups have considered COVID-19 as a fire tests gold and adversity tests the brave. It is a challenge of the market that will create resilience in businesses as well as their products and services. And Irable has proven that startups can completely swim against the current to find opportunities during the pandemic. The company, which develops wearables to improve sleep quality, focus, and cognitive functions, have successfully called for investment capital and utilized available human resources amid the pandemic for product development. While a number of tech businesses are negatively affected by COVID-19, the company has found chances to overcome difficulties during the pandemic. In Colorado, the U.S., the COVID-19 pandemic has forced many companies to cut down on employees and suspend operations. In particular, medical companies have had to pause research and human trials. Irable was no exception. However, the company has made preparations which would become a huge advantage. This is the IRB approval form that we received because of our management's timely action on getting the IRB approval expedited faster. We're able to conduct our human trials on time and also able to progress on our device and validate the experiments.
While many firms had to cut down on employees, Irabel's recruitment activities increased by 400% in 2020, thanks to the talent it attracted from technology groups. Seeing the need for healthcare products amid the pandemic, the company enhanced R&D activities and the commercialization of its wearables. Đấy là cái cách mà Irabel ứng phó với nguy hay là cơ, và bọn mình nhìn thấy đây là một cái cơ hội để vươn cao hơn, vươn nhanh hơn, vươn cái tầm ra xa hơn để có thể đón được ánh nắng, để có thể phát triển và vươn ra tầm thế giới. In 2020, the company received a total of $1.6 million in investment from a number of renowned venture capital funds, such as 500 startups, SmartGate Investment, and VP Logistics. At the end of 2020, it received funding worth $1 million from the Founders Fund during the pre-seed funding stage. This is a famous venture capital firm in the US Silicon Valley, which has funded 39 unicorns, including Facebook, SpaceX, Airbnb, and Spotify. Irabel is going to close a new bigger funding round for pre-A early next month. In May 2021, the company launched its beta products and has sold thousands of units in the first 2 months. We now connect with Chief of Operating Officer, COO of Irabel, Ms. Bùi Nguyên Hương, to hear about the company's vision for Irabel amid COVID-19. Rất cảm ơn chị đã dành thời gian tham gia chương trình. COVID-19 có thể được coi là một cơn bão hủy diệt mà toàn thế giới phải đối mặt. Vậy thì đâu là những yếu tố giúp công ty vẫn có thể gọi vốn thành công trong bối cảnh rất nhiều doanh nghiệp trên toàn cầu nói chung và Việt Nam nói riêng vẫn phải chống chọi với cơn bão này? Yếu tố chính để giúp Irabel kêu gọi vốn thành công, một là cái sự phát triển của sản phẩm của mình nó đang theo kịp được đúng với những cái tiến độ kỳ vọng của các nhà đầu tư khi mà mình làm việc với họ. Về mặt cơ hội thì vẫn có rất là nhiều những cái cơ hội về nguồn vốn. Cái vấn đề quan trọng là mình có một cái sản phẩm đủ tốt và có một cái team đủ mạnh để có thể đưa được cái sản phẩm đi theo đúng cái tiến độ mà cả bên phía công ty và phía nhà đầu tư cùng mong muốn hay không. Thì nếu như điều này vẫn diễn ra thì những cái cơ hội về vốn dường như là vẫn có thể là khả thi trong cái giai đoạn Covid như thế này. Công ty đã có những điều chỉnh gì về chiến lược kinh doanh, điều hành nhân sự, áp dụng công nghệ để Irabel có một cú lội ngược dòng trong bối cảnh đầy thách thức do đại dịch? Ngay khi mà bắt đầu chớm có những cái động thái đầu tiên của dấu hiệu là mình nhìn thấy dịch có dấu hiệu tăng trở lại, thì Irabel đã chia đội ngũ ra làm hai nơi, một đội ở Sài Gòn và một đội ở Hà Nội, để mà mình có thể linh hoạt hơn trong việc mà làm việc với các cái đối tác ở từng cái khu vực của mình. Đó là vấn đề về nhân sự. Khi mà bắt đầu dịch ấy, thì mình nhận thấy là cái việc mà làm việc từ xa và làm việc online là vô cùng quan trọng, và quan trọng hơn hết là làm thế nào để làm từ xa, làm online mà vẫn duy trì được cái tinh thần máu lửa của một công ty startup. Thì ngay lập tức là ban lãnh đạo của Irabel đã quyết định là chọn triển khai một cái phần mềm về văn phòng ảo để mà tất cả các nhân viên đều có cái cảm giác là mình làm online nhưng mà nó không khác gì là mình vẫn đến văn phòng. Thì đấy là giải pháp về mặt ứng dụng công nghệ để tạo cái sự kết nối và tạo cái tinh thần của team. Một cái nữa đó là Irabel cũng có cái chiến lược đó là gọi là tinh giảm bộ máy. Khi mà làm việc trực tiếp ấy, thì nó dễ dàng hơn, chứ làm việc từ xa thì nó bắt đầu là đông người rồi xong rồi thì những cái giao tiếp rồi nó rất là khó khăn. Vì thế là Irabel quyết định là đổi chiến lược sang là chất lượng quan trọng hơn là số lượng về mặt nhân sự. Thì lúc đó là Irabel cũng phải tinh giảm bớt bộ máy của mình. Thì cơ bản đó là một số cái giải pháp mà Irabel đã triển khai để có thể là sống chung với lũ, sống chung với cái tình trạng hiện nay. Thách thức bao giờ cũng đi cùng với cơ hội. Theo chị thì doanh nghiệp cần có những chuẩn bị và kỹ năng như thế nào để nắm bắt được cơ hội vàng trong thách thức? Mỗi thách thức thì nó đều sẽ đi kèm theo các cơ hội. Ở đây chúng tôi tin tưởng rằng cơ hội nó luôn tồn tại ở trong mọi khoảnh khắc, ở trong mọi giai đoạn của cuộc sống của doanh nghiệp. Như vừa rồi mọi người có thể thấy ở trong Sài Gòn thì cái tình trạng cách ly là rất là kéo dài, và rất là nhiều người cảm thấy là cái việc mà kinh doanh của mình nó sẽ diễn ra như thế nào, và mình dừng tạm đi rồi chờ khi nào ổn định hơn thì mình sẽ triển khai lại. Thì Irabel không như vậy. Đội ngũ của Irabel thì vẫn
làm việc với tinh thần như thể là có thể là ngày mai cái tình trạng này nó sẽ dừng lại và mình phải sẵn sàng. Mình chỉ xem đây là một giai đoạn vì khó khăn cho mình bị đi chậm lại một chút, nhưng mà khi mà mình bị đi chậm lại thì mình lại có thời gian hơn để mình lại hoạch định và mình làm những cái việc khác để chuẩn bị chờ ngay khi mà mọi việc bình thường trở lại thì mình sẽ có thể sẵn sàng cho các cái cơ hội. Cho nên là quan trọng nhất là cái tinh thần mình sẵn sàng cho các cơ hội, và mình phải nghĩ rằng nếu cơ hội đến thì tôi sẽ bắt được cơ hội như thế nào và chuẩn bị cái nội lực của mình thật là tốt. Rất cảm ơn chị đã dành thời gian trả lời phỏng vấn. We have heard about startup successes in weathering the COVID-19 storm with their small scales and flexibility to adapt to market conditions. But for many big production companies, maintaining production and jobs for employees and ensuring preventive measures at the same time have become a burden. So how do such companies weather the storm? Let's visit Thái Bình province and learn about the case of a 17,000 worker garment firm to see how it can still attract orders from customers, bring jobs to employees and achieve good growth amid such a tough time due to COVID-19. Since the COVID-19 pandemic broke out, this company has implemented a number of preventive measures to ensure the safety of its workers. Các cái biện pháp phòng dịch thì được thực hiện rất là nghiêm ngặt. Ví dụ như là kiểm tra thân nhiệt khi đến công ty và thực hiện giãn cách phân luồng khi đến và cũng như là khi ra về để hạn chế việc tiếp xúc với nhau, khai báo y tế và thực hiện các cái biện pháp như là giãn cách khi ăn cơm trưa, mỗi người cách nhau tối thiểu 2 mét, được hỗ trợ cung cấp lọ sát khuẩn tay cũng như là nước súc miệng mỗi ngày. Despite the impact of the pandemic, the company has continued to maintain production and receive orders from customers. Sắp kế hoạch sản xuất trong hết một năm vừa qua để hoàn thành tiến độ giao hàng kịp cho khách hàng, những cái đơn hàng đã ký, và ngoài ra thì vẫn nghiên cứu và cập nhật tất cả những cái phương án để mình có thể vừa phòng chống dịch bệnh và vừa sản xuất thúc đẩy năng suất, đảm bảo thu nhập cho người lao động. Công ty đã sắp xếp tạo điều kiện công việc, công ăn việc làm đầy đủ cho những người lao động, từ tiền lương, tiền thưởng và tất cả các mọi khoản chính sách khác phúc lợi của công ty. Additionally, at the beginning of the second quarter this year, the company put a new factory into operation. With a total investment of over $12 million, the factory is expected to provide 1,600 jobs and bring in $45 million in sales each year. Dự kiến công ty chúng tôi như năm nay là xuất khẩu 300 triệu đô la Mỹ, tăng trưởng so với năm 2020 là xấp xỉ 20%, thì chúng tôi phải đầu tư thêm nguồn tiền để xây dựng nhà máy để có năng lực sản xuất. Với cái quy mô 15% phát triển một năm, những nhà máy mới xây thì chúng tôi đã có những cái sự chuẩn bị về cái năng lực sản xuất nó phù hợp với những mặt hàng có tính chất đa dạng, chứ không chỉ có chuyên môn hóa theo cái mặt hàng. In addition, the company has invested about $3.5 million into expanding its current factories and warehouses to serve production needs in the time ahead. We now connect with CEO of Tân Đệ, Mr. Nguyễn Tiến Phương, to hear how his company was able to maintain production and thrive during the COVID-19 pandemic. Rất cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình. Là một công ty may mặc với 17.000 công nhân, Tân Đệ đã có những biện pháp ra sao để có thể vừa đảm bảo an toàn phòng dịch, vừa duy trì sản xuất trong bối cảnh là cả nguồn nguyên liệu cũng như là dịch vụ logistics đều gặp khó khăn khi mà dịch COVID-19 bùng phát? Công ty Tân Đệ chúng tôi thì từ khi xảy ra dịch Covid từ năm 2020 thì chúng tôi đã thành lập một cái ban chỉ đạo phòng chống Covid để triển khai ngay các cái biện pháp phòng chống dịch. Với 17.000 người thì công ty chúng tôi cho rằng cái việc quan trọng nhất là cái việc truyền thông, đào tạo nhận thức, kiến thức để phòng chống dịch cho người lao động, để mỗi một cá nhân là chủ động cho cái việc phòng chống và tự bảo vệ bản thân mình. Chúng tôi trang bị đầy đủ các cái thiết bị để phục vụ công tác là 5K, từ cái việc giãn cách này, khử khuẩn này và các thiết bị y tế cần thiết để cho việc đảm bảo cho cái việc xử lý các cái tình huống xảy ra. Chúng tôi cũng có những phương pháp để chia nhỏ nhà máy thành những cái đơn nguyên nhỏ hơn. Trong trường hợp mà phải xử lý việc đóng lại một khu vực để các khu vực khác vẫn hoạt động bình thường được
thì nó không tạo ra cái sự ảnh hưởng lớn đối với doanh nghiệp chúng tôi, bởi vì một doanh nghiệp 17.000 lao động mà nếu chúng tôi không chủ động trong các tình huống như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn. Thế còn để đảm bảo duy trì được sản xuất kinh doanh ấy, thì chúng tôi lập kế hoạch sản xuất rất là chi tiết, theo dõi đầu vào, đầu ra, và chúng tôi thường xuyên liên hệ với nhà cung cấp và với khách hàng để chúng tôi làm việc và thông báo cho họ những cái tình huống xảy ra và cùng nhau giải quyết. Chúng tôi cũng đầu tư để mua sắm các trang thiết bị, các vật tư, các công cụ dụng cụ nhiều hơn mức bình thường để làm sao để giảm thiểu đi những cái việc là giao nhận những cái lô hàng nhỏ. Và đồng thời chúng tôi cũng dự phòng trong cái trường hợp là nó có một cái sự đứt đoạn trong cái việc cung ứng các cái nguồn cung ứng các cái vật tư vật liệu như vậy. Thì đó là những cái hành động của chúng tôi để đảm bảo được cái việc hoạt động cho một doanh nghiệp với 17.000 người. Khi Covid-19 đang hoành hành tại Mỹ, châu Âu, những thị trường có khách hàng lớn của công ty thì công ty đã có những các cái động thái ra sao để có thể duy trì những khách hàng truyền thống cũng như là mở rộng tìm kiếm những khách hàng mới? Công ty Tân Đệ chúng tôi thì cung cấp sản phẩm may mặc cho các hãng thời trang lớn. Do vậy thì chúng tôi thường xuyên cập nhật thông tin cho khách hàng. Chúng tôi cập nhật cho họ về những biện pháp mà doanh nghiệp đã áp dụng để nhằm duy trì và ổn định sản xuất, chứng minh cho họ là cái năng lực tài chính của chúng tôi để tiếp tục thực hiện sản xuất kinh doanh. Covid-19 thực sự nó có ảnh hưởng đến doanh nghiệp và nó ảnh hưởng đến chi phí và những cái phương pháp làm việc của doanh nghiệp. Tuy nhiên thì trong cái khó thì nó phải ló cái khôn, và chúng tôi cũng phải có những cái biện pháp để cho nó phù hợp. Và do vậy đối với Tân Đệ chúng tôi ấy, thì cũng là một sự may mắn là chúng tôi nằm ở trong một cái khu vực nó tạm thời, phải nói thực sự là cái việc phòng chống dịch của tỉnh Thái Bình rất là tốt, và dẫn đến cái chuyện là chúng tôi đang có một cái môi trường xanh để hoạt động sản xuất. Do vậy cái đơn hàng sản xuất của chúng tôi thì lại đang tăng trưởng, và mức độ là sản xuất kinh doanh của năm 2021 này nó tốt hơn năm 2020 rất là nhiều, và dự kiến chúng tôi có thể vượt lên từ 20 đến 25% so với năm 2020. Ông có cảm thấy việc duy trì sản xuất, đảm bảo thu nhập, việc làm cho 17.000 công nhân là một thách thức mà công ty phải vượt qua trong thời gian qua hay không? Công ty chúng tôi thì vừa phải đảm bảo cái công ăn việc làm, vừa phải đảm bảo thu nhập cho 17.000 công nhân, và đồng thời thì cũng phải đảm bảo tất cả những quy tắc về phòng dịch, chống dịch. Do vậy những cái hoạt động ở trong công ty là bị thay đổi rất là nhiều. Với 17.000 người là một con số rất là lớn, để làm sao không có một ca nào xảy ra thì nó không phải là dễ, bởi vì chúng tôi nhận thức được rằng là dù chỉ một ca xảy ra nó sẽ làm ảnh hưởng toàn bộ đến hoạt động của doanh nghiệp, và nó sẽ có ảnh hưởng đến cái việc thực hiện các cái đơn hàng của chúng tôi đã nhận với khách hàng. Dù là dịch thì chúng tôi vẫn phải chăm sóc đời sống người lao động. Do vậy cái việc chúng tôi phải luôn luôn phải suy nghĩ và có rất nhiều các cái biện pháp khác nhau để làm sao để người lao động có thể đi làm đến công xưởng và trong điều kiện an toàn và đảm bảo được cái thu nhập cho họ. Thì đó là những cái mà chúng tôi luôn luôn phải trăn trở suy nghĩ. Tân Đệ có thể nói là một ví dụ điển hình trong việc chống dịch và đẩy mạnh sản xuất, kinh doanh. Vậy Covid-19 có thể được coi là một cú hích tạo sức bật cho doanh nghiệp hay không? Có thể nói Covid-19 nó như một cơn bão mà nó quét qua, thì những cây con, những cây non thì gặp nguy hiểm. Còn những cái cây trưởng thành thì nó chỉ là những cái thử thách cho bản thân nó. Theo tôi ý, thì Covid-19 nó thúc đẩy doanh nghiệp phải hoàn thiện lại cái hệ thống quản lý của mình, làm sao là hệ thống của chúng ta phải bền vững hơn để chúng ta có thể chống chọi không những chỉ Covid mà chúng ta có thể chống chọi được mọi thử thách. Một lần nữa rất cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi. There are plenty of real-world examples of businesses that have turned unexpected challenges into opportunities to weather the impacts of the COVID-19 pandemic. Reality shows that adversity among the business community, whether it is a startup, a small and medium-sized enterprises, or a manufacturing enterprise with tens of thousands of workers, is huge. But in danger, there is still opportunity. More than ever, this is a time for entrepreneurs to assert their leadership role, not only in ideas and operations, but above all, to be an inspiration for employees and remain determined with development goals. In addition to high-quality human resources, differentiate strategies and explicit management are also tools to respond to the current situation.
And on that note, we wrap up this edition of BizLine. To rewatch our program, please log on to our website at vtv4.vtv.vn or simply download our app VTV Go from App Store and Google Play for a lot more. Thank you for watching and see you next time.